Xin chào các bé. Các bé ơi, bây giờ chúng mình sẽ học những con vật sống trong gia đình nhé. Con bò. Con chó. Con mèo. Con thỏ. Bò sữa. Con dê. Con cừu. Con lợn. Con ngựa. Con lừa. Con ngỗng. Con vịt. Gà mái. Gà trống. Thiên Nga. Con chuột. Butterfly. Butterfly. C falling down, falling down. London Bridge is falling down. D for dolphin. Lady, dolphin. Build it up with sticks and stones. For elephant. Sticks and stones. Elephant. Build it up with